Chào anh em, dạo này anh em còn khỏe không? Thì cảm ơn đã tới với kênh Upwood Trading. Thì hôm nay mình xin được chia sẻ cái video về cái form vào lệnh share confirmation entry. Thì đối với form vào lệnh này thì theo mình nó sẽ là form vào lệnh tiêu chuẩn, bởi vì nó khá là đơn giản nhưng mà nó rất là hiệu quả. Ở đây á, anh em có thể thấy á, đây nè sẽ là form vào lệnh tiêu chuẩn CE của mình. Bởi vì sao? Bởi vì có xuất hiện boss phá vỡ cấu trúc ở đây nè, và ở đây nè, đúng không mọi người? Và đây là thanh khoản nè, đó, đây là thanh khoản. Mọi người sẽ vào lệnh đó không? Mọi người sẽ vào lệnh đây. Đó. Thì khi mọi người thấy cái động thái này nè, đó, phá lên xong phá xuống á, thì đây chính là chốt. Chốt là viết tắt của chain of character. Character viết tắt là chốt nha mọi người. Thì tụi nước ngoài ấy, thì hình như là tụi nó cũng đọc là chốt luôn, nên mình cũng sẽ đọc theo luôn. Thì cái động thái này nè, cái động thái mà phá lên xong phá xuống như này thì nó sẽ là chain of character, là chốt á. Thì sau khi xuất hiện chốt á thì mình cần một lần phá vỡ nữa, và sau đó thì mình biết đây á, đây nè, đây là đoạn dẫn dụ những người sell, người ta sẽ sell tại vị trí này. Thì đây người ta gọi là inducement. Inducement thì đây chính là inducement. Thì khi mọi người thấy như thế này rồi á thì mọi người limit một cái lệnh ở đây luôn đó, mọi người limit một lệnh ở đây luôn. Thì như vậy á, mọi người có thể thấy á, những biến thể từ cái form này nó có thể là như sau. Đó, đây là thanh khoản trên, thanh khoản dưới, đây là cái đỉnh, không thể tạo một cái đáy thấp hơn, thì nó cũng chính là thanh khoản. Nó cũng chính là thanh khoản này, nó cũng chính là thanh khoản. Thì mọi người vẫn sẽ gọi là tới đây. Đó, rồi thì đối với hai form này á, thì mọi người sẽ TP về đâu? Đó là khi mà chốt nè, mọi người thấy chốt nè, đúng không? Thì cái nơi mà tạo ra chốt á, nó phá điểm swing low này nè, thì đây là một swing high. Thì cái swing high này á, đây chính là, nó cũng chính là strong high, bởi vì nó phá được swing low thì nó là strong high. Và khi mà con sóng pullback bắt đầu diễn ra, thì cái đáy mới được tạo này nè, thì nó là wick low. Nó là wick low. Thì wick low là một cái đáy yếu á, bởi vì nó được tạo ra bởi strong high. Và trong cái kỳ vọng một kèo mà mình sell như này á, thì cái wick low này nó sẽ không phá được cái strong high này, thì mình mới sell. Nó sẽ không boss được cái strong high này. Đó, thì đây là wick low. Thì wick low á, là một cái đáy yếu, không phá được strong high. Và hay nói cách khác á, là wick low là cái sản phẩm mà tạo ra từ strong high. Đó. Thì khi mà các bạn thấy thanh khoản đây nè, đây là inducement nè, đó, dẫn dụ người khác buy vào sell đây, đúng không? Là inducement nè. Thì khi như vậy á, chúng ta sẽ đánh ở đâu? Chúng ta sẽ đánh ở strong high. Và mình TB về đâu? Mình TB về wick low, nó cũng chính là thanh khoản, nó cũng chính là liquidity ở đây nè. Đó, mọi người. Vậy thì sau đó thì đây các bạn sẽ TB gì đây. Đó,
Thì dựa vào Son 2 và quyết lô như vậy á, thì mọi người cùng đi đến chart cùng với mình để có thể thấy rõ hơn về cái ví dụ này. Mọi người có thể thấy đối với chart D của con heo á, thì nó là một trên giảm mà mọi người có thể thấy là nó sẽ form ra lower low này, lower 2 này, lower low này, lower 2 này, lower low này. Đó, mọi người thì mọi người để ý nè, ngay tại chỗ này mọi người sẽ thấy chót này, đó chót đó. Vậy sau khi xuất hiện chót rồi, phá đây một lần nữa, thì khi phá đây mọi người sẽ bán ở đâu? Ở đây à? Không, tại sao lại bán ở đây? Bán ở đây thì thanh khoản ở đâu? Thanh khoản ở đâu? Ở đâu dưới này? Không thấy đúng không? Nếu không thấy thì mọi người đang là thanh khoản đó. Mọi người đang là thanh khoản nè. Thì đây chính là New Salmon nè. Đi New Salmon để dẫn dụ cái sell ở đây nè, đúng không? Thì đây là thanh khoản nè. Thì mọi người bán ở đâu? Mọi người bán ở đây nè. Đây là Son 2 nè. Nó đã phá được điểm swing low này nè. Nó tạo cái wick 2 nè. Thì mọi người sẽ bán. Thì ở đây nè, mọi người thấy điều gì? Chốt liquidity sell, TB gì đâu, TB gì đây, biết luôn TB an toàn gì đây. Thì gì đi ở đây đó, TB gì cái đấy này. Thì nếu mà RR thấp đúng không, RR thấp đúng không, thì mọi người có thể vào ngay tại điểm này để tìm một cái mẫu hình tương tự như vậy, thì mình có thể TB được. Với có số RR cao hơn thì ở đây mình sẽ vô khung H1 cho mọi người thấy điều đó. Đây mọi người có thể thấy chốt này, đó liquidity ở đâu, đây nè, liquidity nè, mọi người thấy không? Thì mình bán đâu, mình bán đây, bán đây. Đó. Thì TB an toàn đầu tiên mình có thể chốt 1R lỡ cái đáy yếu này nè, nhưng mà mình đã bán ở cái BOID này rồi thì mình sẽ TB về cái đáy yếu của D, cái đáy mà nó đã không tạo được đây, đúng rồi, đây là cái đáy yếu của D, bởi vì nó tạo ra từ cái đỉnh mạnh, tức là Son 2, đây là Bitcoin, nó là thanh khoản, thì mình sẽ TB về đây ít nhất TB an toàn. Thì đó, thì đây từ một lệnh là 4R bạn có thể thành một lệnh 29R chỉ với một mẫu hình tương tự đây. Rồi vậy thì chốt này, bạn bán ở đâu? Ở đây à? Không, tại sao lại đút đầu vô làm thanh khoản hoài vậy? No, các bạn bán ở đây nè, các bạn bán trên cái vùng thanh khoản này nè, không? Thì khi các bạn bán ở đây thì về lại cái viết lô của H1 này nè, thì các bạn chốt một phần lệnh để hoài vốn đi, hoặc là dời PE thì tùy các bạn. Nhưng mà khi mà nó đã hợp lưu khung D là trên giảm thì các bạn sẽ TB về cái đáy yếu vậy thì ở đây mình sẽ lấy một cái ví dụ hay nữa để cho các bạn thấy. Đây là chốt này, đây chốt này, thanh khoản ở đâu? Đây này. Đây này. Vậy mình bán ở đâu? Mình bán đây. Các bạn có thể thấy là nó cùng một mẫu hình thôi. Chốt 1R ở đây nè, giờ TB vẫn
là nơi cũ hồi nãy. Đó, 11R nè, 29R nè. Từ cái BUID nè, các bạn không muốn đánh D, các bạn có thể vô khung H1 làm điều tương tự. Đây nè. Chót này. Đó, thanh khoản này, liquidity này. Bán ở đâu? Bán ở phía trên mức thanh khoản này. Đó, mọi người thấy không? Đó, TP an toàn gì đâu, TP an toàn gì đây cái đã, ít nhất quản lệnh đây cái đã. Rồi, đây mình sẽ cho các bạn thấy một ví dụ nữa. Đây. Chót này, thanh khoản đâu, thanh khoản đâu, đây chứ đâu. Đúng không? Các bạn thấy phá lên một lần đây nữa hả? Bay vô đây mua à? Không, đúng không? Tại sao bay vô đây mua? Thanh khoản ở phía trên này đâu có đâu. Tại sao bay vô đây mua? Mua ở đâu? Mua ở đây nè. Đó, thì đây nè. Thì theo mình nhớ là lúc này nó ra tin đó, nhưng mà các bạn có thể thấy là cho dù tin có ra, nó cũng phải thuận phân tích kỹ thuật thôi. Thì tin chỉ là cái mà để đẩy nhanh cái mà giá nó đi thôi, chứ còn lại nó vẫn thuận phân tích kỹ thuật mà. Bạn có thể thấy là ở đây mẫu hình nó cũng chỉ có vậy thôi. Nè, chót nè, chót nè, thanh khoản nè, buy nè. Đó, mình đem ra ngoài. Đó, nãy mình thiếu nét. Ở đây nè, TP an toàn là gì đây? Còn nó thuận cấu trúc lớn hơn á, thì bạn có thể hold lên xa hơn. Nếu nó thuận cấu trúc, bạn có thể thấy chót nè. Đó, liquidity nè, buy đây nè. Rồi, ở đây mình sẽ lấy ví dụ con vàng nữa. Các bạn sẽ thấy á, là sau khi mà nó chót đây nè, nó biên thanh khoản đây nè, đúng không? Thì đã là một trend tăng của H4 rồi, nhưng nó đã không về lại được cái extreme BOI này, tức là BOI cực trị á, mà ở đây nó đã có xe ở đây nè, chót xuất hiện ở đây nè các bạn. Thì mình có thể vào khung H1 để các bạn thấy rõ hơn. Đây nè, đây chính là chót nè, giá nó phá qua đây, phá qua điểm swing 2 nè. Thì vậy á, thì thanh khoản đâu? Đây nè, nó phá lên một lần nữa nè, các bạn thấy không? Thì đây chính là inducement nè. Thì đó, thì người ta buy vô mua ở đây nè, nhưng mà nó đã không đi được, giá nó đã không tạo được một cái đỉnh cao hơn mà nó sập xuống, đúng không? Thì đó, thì đây chính là inducement nè, và sau đó nó form ra equal low nè, là hai đáy bằng nhau. Nhưng bạn mua ở đâu? Các bạn mua ở đây. Đó, các bạn mua ở đây nè. Thì khi giá nó quét qua thanh khoản nè, về đây nè, đó, các bạn mua ở đây. TP lên đâu? TP đâu? TP lên đây. Bởi vì đây nè là strong low, đây là week 2. Đó, đây là strong low, bởi vì nó phá được swing 2, nó phá được swing 2 chỗ này thì nó là strong low week 2. Thì thằng này được tạo ra từ strong low, thì nó cũng chính là cái mục tiêu mà mình nhắm tới, an toàn đầu tiên. Thì ở đây các bạn tập còn lên mua ở đây. Đó, đó. Rồi mình đang làm gì thế này? Sorry. Ok. Ok. Thì khi bạn TP gì đấy, RR chỉ được có 2. Thì nếu các bạn không muốn vào lệnh này, đúng không? Ok, tùy các bạn thôi. Nhưng mà các bạn có thể tìm được một lệnh có RR tốt hơn không? Có chứ. Thì khi giá nó đã test lại BOI này nè, bạn làm gì? Bạn vô khung thời gian nhỏ hơn, bạn tìm một cái điều tương tự, đó chính là xe điều tương tự. Đây mình thu cái lệnh 2R này lại. Đó, đánh theo khung H1, H4.
Thì ở đây khi giá tiếp cận đây nè, các bạn có thể thấy nè, chốt nè, thấy không? Video xem nè, không? Đánh đâu? Đánh đây nè, bằng lên đây này nè, đó, thấy không? TP gì đâu? Ít nhất an toàn, quản lệnh. TP gì đây? Chốt 1R cái đi. 5,54R mình chốt 1R là tầm 20% cái khối lượng lệnh của mình. Nhưng mà nó đang thuận với H1 tăng đúng không? Thì bạn có thể TP về cái week 2 này nè, cái week 2 này nè. Đó, cũng cùng với lệnh này thôi. Thì đó, thì bạn sẽ được một tỷ lệ RR tốt hơn. Đó là 7.23. Nếu mình vẫn muốn làm một điều đó lần nữa được không? Được thưa các bạn. Được chứ. Đây, mình lại tìm một điều tương tự thôi. Ngay tại đây đúng không? Mình tìm khung M1. Về khung M5. Mình tìm xe M1 bên trong đó. Đây nè. Đây nè. Đây đúng không? Đây đúng không? Chốt. Vậy thì Inelsaman ở đâu? Liquidity ở đâu? Ở đây nè. Thấy không? Thấy liquidity đâu? Thì mình mua ở đâu? Mình mua ở đây nè. Mình mua tối order box này nè. Đó. Ngay bên dưới cái liquidity này nè. Dưới đây nè. Mình form nha. Chốt nè. Liquidity nè. Rồi nè. Đó. Hơi xấu. Mình chỉnh lại xíu cho dễ thấy. Đây. Chốt nè. Phá đây nè. Đừng có nói với mình, đừng khiến mình nhắc lại là bạn lại bay vô đây mà mua nha. Đừng có làm điều đó. Tại sao lại đút đầu vô đây vậy? Mua ở đây nè. Đó, đúng không? Thì giờ quay lại hình nè. Quay lại bên này. Đó, mình mua ở đâu? Mình mua ở đây nè, phiên bán cuối cùng trước khi mua nè. Đó. Đây nè. Thì ít nhất á, tới đây thì bạn quản lệnh đi, hòa vốn hoặc là chốt 1R đi, mình không cần biết, đó là chuyện quản lệnh của bạn. Nhưng mình có quyền TP lên đây nè. Ui, cao vậy, xa vậy. Đánh vàng thì mình thường không để ý tới RR cho lắm. Mình được 12R nè. Thì mình đang làm gì? Mình đang làm một điều tương tự từ time frame lớn cho đến time frame nhỏ. Mình chỉ tìm một cái mẫu hình xe tương tự thôi. Trong những cái BOI của khung thời gian lớn, mình tìm một mẫu hình xe tương tự thôi. Thì những cái điều đó khiến mình RR mình được cải thiện. Nó chỉ diễn ra y chang như vậy thôi. Thì ở đây mình sẽ lấy cho bạn một vài ví dụ nữa trước khi kết thúc video này. Thì ở đây các bạn có thể thấy phá lên nè, không phá xuống nè, đây là chót nè. Ok không ạ? Vậy nếu chót vậy thì thanh khoản ở đâu? Thanh khoản ở đây nè, nó xuống đây nè, lên đây nè. Đó, đây này xem này, thì mình sẽ đánh không? Mình sẽ đánh ở trên mức thanh khoản đây nè, và thậm chí là đây nè. Tại sao? Bởi vì khi mà lên giá lên đây nó test mà không thể tạo được đáy thấp hơn thì đây lại trở thành thanh khoản ở đây cho mình lý do để mình đánh ở đây, bởi vì nó là một cấu trúc giảm mà, chứ nó xuất hiện chót rồi. Thì đây bạn có thể thấy là nếu mình đánh ở đây, đúng không? Tại sao? Tại thanh khoản đây nè, đó, thanh khoản đây nè, thì mình đánh ở đây mình TP về đâu? Thì mình đã nói rồi, TP về Quick là sản phẩm của Strong 2. Đây, TP về đây. Thì đây, khi giá vào lệnh ở đây đúng không? Đến khi nào mình TP? Đến đây là mình TP nè. Ok không? Thì mình không nói về lệnh đó nữa. Nhưng nó không tạo được một cái đáy thấp hơn cái đáy này, thì cái đỉnh này sẽ trở thành Quick 2, nó sẽ trở thành thanh khoản. Tại sao nó không tạo đáy thấp hơn? Bởi vì bạn nhìn ở đây nè, đây nè, chót nè, thấy không? Liquidity nè. Đó, sau khi fair buy, người ta bị dụ buy nhảy vào đây mua
thì cái liquidity này nó trở thành equal nè, nó cũng là một dạng liquidity đó. Thì bạn mua ở đâu? Mua ở đây chứ đâu, đúng không? Các bạn mua đây rồi, các bạn TB gì đâu, các bạn TB về đây thì lại quá an toàn, quá an toàn. Ít nhất á, thì các bạn TB về cái week 2 nè, cái week 2 này, cái week 2 này đây, ít nhất là bạn về đây hoặc là TB hoặc là quản lý lệnh của mình hòa vốn ở đây, và các bạn có thể nhắm tới đây đó, như nãy mình đã nói. Thì đây sẽ chính là thanh khoản cho cái vùng này nè, đúng không? Các bạn TB về đây thôi, thì khi nào các bạn TB được qua đây nè, các bạn thấy TB rồi nè đó. Thì vậy thì như nãy mình nói với lý do đó thì mình bán ở đây được không? Bán ở đây được không? Được chứ bạn. Thanh khoản nè, chót thanh khoản share đúng không? Mình bán ở đây được không? Được nè, bạn thấy giá test về sập nè, thấy không? Còn nó có đi phá được cái đáy này không? Nó phá được cái đáy này không thì mình không biết, mình không biết nha. Nhưng mà mình chỉ biết là nó có lý do để bán ở đây đó. Là từ trước đó rồi, là từ tuần trước luôn rồi, tuần mà xảy ra nó farm này, thì là ở buổi chủ nhật á, là các bạn có thép len là các bạn có thể bán ở đây và có thể bán ở đây rồi. Nhưng mà trong tuần á, khi giá chạy á, thì các bạn có thể thấy á, là bạn sẽ có plan mới là các bạn có thể mua ở đây và mua ở đây nè, bạn để ý nè, các bạn để ý nè, xe nè, phá đây nè đó, phá đây tâm liquidity đâu đây nè, hai đấy bằng nhau, mua không? Mua bên dưới dùng liquidity nè đó, nhưng mà mua đây đúng không? Bạn mua đây thì TB về đâu thì nó vẫn giống như thằng trước đây thôi, TB về đây đó. Sau khi các bạn TB hai lệnh này, các bạn mở một lệnh bán này, ấy nhầm, sorry, bị điên, sorry, stop loss hơi bự, có thể bán được đó. Rồi mình sẽ thấy nếu mà TB về đâu, như bạn TB về đây chính là thanh khoản thì nó an toàn, hoặc là bạn TB bằng cái mức thanh khoản này. Tại vì khi mà giá nó quét qua mức thanh khoản này, nó không nhất thiết nó phải test sâu, đây đã là cái khối order block rồi, nó không nhất thiết phải test sâu, nó có thể liếm nhẹ thanh khoản này và nó đi đâu thì mình không biết, nó sập luôn thì mình không biết, mà đi lên thì mình không biết. Nhưng mà mình biết là có lý do để mình bán ở đây nè, bán ở 1769 nè, phải không ta? Đúng rồi, 1769. Rồi thì qua những ví dụ đó thì mình cảm ơn các bạn đã lắng nghe và có ghé qua kênh của mình. Thì sau này mình sẽ ra những video mà khác để cho các bạn kiến thức. Thì nếu các bạn thấy video hay thì mình có thể like và subscribe cho kênh của mình. Nhưng mà nếu thấy mà không thích thì các bạn cũng thể dislike thôi. Mình thì thấy ổn với điều đó, mà miễn sao là mình có thể giúp được các bạn là mình cũng đã vui rồi. Thì chúc các bạn giao dịch thành công, một tuần giao dịch thành công và an toàn nha. Chúng ta sẽ gặp lại sau. Rồi, chào các bạn nha.